Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, xin mẹ từ bi cứu độ chúng con. Đêm nay ngoài kia mưa gió bão bùng, thế gian quằn quại đau khổ hiu linh. Lạy mẹ Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, đoái nhìn lời con khấn cầu thiết tha. Tình mẹ nguồn vui cao quý vô vàn, vui xin lạy mẹ chứng cho lời con. Nguyện nguyện Nam Mô Đại Từ Đại Bi cứu khổ Quan Thế Âm Bồ Tát. Nguyện nguyện cầu cho đất nước hòa bình, người người hết thương đau lầm than. Lạy mẹ Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, tháng ngày lòng con vẫn hằng ước mơ. Đêm nay về đây dưới bóng mẹ hiền, cúi xin lạy mẹ xót thương đời con. Bây giờ là tháng 9, 11 Tây thì khoảng 11 giờ sáng. Thì sau cơn bão rồi đó thì cũng cảm ơn trời đất là nhà của chị Vân với anh Thân ở Florida cũng an toàn. Rồi anh chỉ có cái cây phía trước nhà thì nó bị ngã, mà cái cây này là chị Vân thương lắm đó, cây hoa mộc lan đó. Thì bây giờ chắc nghĩ là chắc phải trồng cái cây khác. Hôm nay là ngày Chủ nhật 17 tháng 9 2017. Thì sau một tuần lễ bão đã đi qua thì cái cây Magnolia này là cây hoa mộc lan đó mà chị Vân rất là thương. Thì ra anh Hân anh quyết định là sẽ trồng lại. Thì hy vọng là cái cây này sau cơn bão anh Hân trồng lại thì nó sẽ sống lại. Thế gian quằn quại đau khổ linh. Lạy mẹ Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, đoái nhìn lời con khấn cầu thiết tha. Tình mẹ nguồn vui cao quý vô vàn, cúi xin lạy mẹ chứng cho lời con. Nguyện nguyện Nam Mô Đại Từ Đại Bi cứu khổ Quan Thế Âm Bồ Tát. Nguyện nguyện cầu cho đất nước hòa bình, người người hết thương đau lầm than. Lạy mẹ Đức Quan Thế Âm Bồ Tát, tháng ngày lòng con vẫn hằng ước mơ. Đêm nay về đây dưới bóng mẹ hiền, cúi xin lạy mẹ xót thương đời con. Đêm nay về đây dưới bóng mẹ hiền, cúi xin lạy mẹ xót